Bài thơ đầu tiên anh viết tặng em là bài thơ anh kể về đôi dép. Khi nỗi nhớ trong lòng anh da diết, những vật tầm thường cũng viết được thành thơ. Hai chiếc dép kia gặp nhau từ bao giờ, có yêu nhau đâu mà chẳng rời nửa bước. Cùng gánh vác những nẻo đường xuôi ngược, lên thảm nhung xuống cát bụi cùng nhau. Cùng bước, cùng mòn không kẻ thấp người cao, cùng san sẻ sức người đời chà đạp. Dẫu vinh nhục không đi cùng kẻ khác, số phận chiếc này phụ thuộc ở chiếc kia. Nếu ngày nào một chiếc dép mất đi, mọi thay thế đều trở nên cập cận. Giống nhau lắm nhé. No, no.